Kiếp trước, dưới sự giới thiệu của trưởng thôn, cậu cưới Trường Nhã, một thanh niên trí thức về nông thôn, nhờ vào tài săn bắn. Cuộc sống của cậu và Trường Nhã cũng trôi qua hạnh phúc. Trường Nhã còn sinh cho cậu một cô con gái. Cho đến khi tĩnh lặng qua đi, cậu một mình chọn xuống phía Nam làm thuê. Tình cờ gặp được một vài cơ hội tốt, kiếm được chút tiền, nhưng lại bị thế giới phồn hoa bên ngoài làm cho mù quáng. Làm sai mà không nỡ buông bỏ, vứt bỏ vợ con, tìm một cô vợ bé khác ở thành phố. Sau đó lại dính vào thói cờ bạc. Thử cờ bạc thành nghiện, cuối cùng thua sạch gia sản, không trả nổi nợ cờ bạc. Bị người ta đánh gãy cả hai chân. Cô vợ bé cũng bỏ đi theo người khác. Nhưng Trường Nhã vẫn không hề từ bỏ cậu, mang theo con gái chăm sóc cậu tàn tật, để không tiếp tục làm gánh nặng cho vợ con. Cuối cùng cậu đã chọn tự chết. Thằng điên, mày có muốn vợ không? Nếu mày muốn, tao sẽ dẫn đến cho mày ngay bây giờ. Đây là trọng sinh sao? Thuần túy sống lại những năm 80. Kiếp này cậu quyết định bù đắp những tiếc nuối kiếp trước. Sùng Trường Nhã lên tận trời. Thằng điên, tao hỏi mày có muốn vợ không? Thằng nhóc, mày ngẩn người ra đấy làm gì thế? Vui đến đần người rồi à? Vợ thì đương nhiên là phải có rồi. Ha ha ha, được, tao biết ngay là mày sẽ đồng ý mà. Tao đi dẫn người đến cho mày ngay đây. Chẳng mấy chốc trưởng thôn dẫn người đến. Chỉ là người đi cùng trưởng thôn không phải một người, mà là hai người, một cặp chị em sinh đôi. Để tôi giới thiệu một chút. Cô bé này tên là Trường Nhã. Đây là em gái của cô ấy, Trương Linh. Hai người họ là chị em sinh đôi. Trường Nhã, đây là chàng trai Lâm Phong mà tôi đã nói với cháu. Tuy cha mẹ cậu ấy không còn, nhưng là một chàng trai tốt, sẽ đối xử tốt với cháu. Vậy tôi ở cùng anh. Anh có thể cho em gái tôi ở lại, cùng chúng ta sống chung được không? Con bé này sao lại thế? Không phải đã nói rồi sao? Tôi giới thiệu một người cho cháu, rồi giới thiệu một người cho em gái cháu. Cháu lại muốn em gái ở lại. Một mình Tiểu Phong sao mà kham nổi. Tôi có thể ăn ít đi một chút. Cậu yên tâm, tôi theo cậu. Tôi nhất định sẽ toàn tâm toàn ý sống cùng cậu. Được không? Được chứ? Trương Nhã mừng rỡ ra mặt. Cảm ơn cậu nhiều lắm. Đối với Trương Lâm, trong lòng cậu thật ra cũng có chút áy náy và tiếc nuối. Kiếp trước vào thời điểm này, cậu đã không đồng ý để Trương Nhã cho Trương Lâm ở lại. Cuối cùng Trương Lâm cũng lấy chồng nhờ sự giới thiệu của trưởng thôn. Chỉ tiếc là số phận không tốt. Người chồng lấy được đối xử với Trương Lâm không tốt. Cứ uống rượu vào là lại hành hạ Trương Lâm, đánh đập, chửi mắng, giày vò. Cuối cùng Trương Lâm không thể chịu đựng được cuộc sống như vậy nữa. Sau khi để lại một bức thư tuyệt mệnh cho Trường Nhã, đã chọn cách treo cổ chết. Khi đó cậu đang chuẩn bị xuống phía Nam làm thuê. Trước khi đi mới biết, cô em vợ lại luôn thích thành nữ. Tiểu Phong, cậu thật sự muốn giữ cô ấy lại sao? Thêm một miệng ăn, một mình cậu gánh nổi không? Ha ha, cứ thử xem đã. Nếu thật sự không gánh nổi, thì chỉ có thể để cô ấy tự tìm cách khác thôi. Tôi làm anh rể cũng coi như đã làm tròn trách nhiệm rồi. Vậy được thôi, nếu đã nói vậy rồi. Hay là tôi đứng ra lo liệu một chút. Mỗi nhà mỗi người góp một ít. Tối nay là một bữa cơm đơn giản coi như xong việc cưới xin của hai người. Đám cưới của cậu và Trương Nhã ở kiếp trước chỉ là bà con lối xóm góp sức làm đơn giản thôi. Nhưng kiếp này cậu không muốn qua loa như vậy. Chuyện cưới xin không vội. Tớ định tìm thời điểm thích hợp rồi làm cũng chưa muộn. Vợ à, ý kiến của cậu thế nào? Tớ không có ý kiến, đều nghe theo cậu hết đó. Cậu nhóc này cũng có ý tưởng đấy. Vậy thì cậu tự quyết định đi. Đến lúc đó nhớ báo một tiếng. Mọi người đến uống rượu mừng của cậu. Sau khi trưởng thôn đi, cậu dẫn Trường Nhã vào nhà. Căn phòng này trước đây là bố mẹ tớ ở. Từ bây giờ tớ ngủ phòng này. Hai cậu ngủ ở phòng trước đây của tớ. Không phải hai chúng ta ở chung một phòng sao? Trương Nhã không phải kiểu người ngại ngùng, đã quyết định cùng cậu sống chung rồi. Một số việc sớm muộn gì cũng phải đối mặt. Thêm nữa cậu còn bằng lòng cưu mang em gái anh ấy. Trong lòng anh ấy cảm kích lắm, cũng muốn thể hiện thật tốt. Không vội, cứ từ từ tìm hiểu nhau rồi tính.
Hai chúng ta còn chưa làm đám cưới mà. Cảm ơn, không cần khách sáo với tớ. Hai cậu thu dọn đồ đạc trước đi. Trong hầm còn có thỏ và gà rừng tớ săn được. Muốn ăn gì thì tự làm. Không cần đợi tớ. Cậu định đi săn à? Đầu óc cậu tỉnh táo đấy. Sống trong cái thời buổi này, gia cảnh lại như thế này, việc cấp bách nhất vẫn là phải tận dụng lợi thế địa lý để đi săn. Nhân lúc chưa đến năm 9-17, súng còn chưa bị tịch thu, phải tận dụng tối đa khoảng thời gian này để tích lũy một chút vốn liếng ban đầu. Trưởng thôn giới thiệu đối tượng cho cậu rồi đúng không? Thật ghen tị với cậu đấy. Yên tâm đi, nhóc cứ theo tớ mà cố gắng. Nhất định sẽ cưới được vợ. Hi hi, có cậu nói vậy tớ yên tâm rồi. Hôm nay chúng ta có nên thử đi kiếm một con gấu đen hoặc lợn rừng không? Sao, cậu chán sống rồi à? Kiếm được ít gà rừng, gà lôi, thỏ gì đó cũng tốt rồi. Còn muốn kiếm gấu đen nữa à? Không sợ có mạng săn mà không có mạng ăn à? Thấy cậu khỏe mạnh rồi. Còn dẫn theo cả phi hổ và 3 người kia nữa. Tìm cách kiếm một con lợn rừng chắc không thành vấn đề đâu nhỉ? Dù có súng, có cả bạch hổ và 3 người kia. Đừng nói là gấu đen. Thật sự mà gặp phải một con lợn rừng to đầu, bắn không chuẩn, thì khi con lợn rừng đó nổi điên lên thì chỉ có nước chớt thôi. Đại pháo noãn tử là cách gọi những con lợn rừng đã tấn công hơn 3 năm. Loại lợn rừng được trưởng thành này có 2 hòn cá lơ lửng phía sau. Người địa phương gọi thẳng như vậy. Vậy chúng ta đi săn gì đây? Mê mông, xem xét rồi tính. Đặt vài cái bẫy, bắt vài món nhỏ. Không về tay không là được. Sau khi đi bộ hơn 1 tiếng, hai người đến quải tử câu. Trước đây cậu thường xuyên săn bắn ở khu vực này, khá quen thuộc với môi trường ở đây. Vừa mới đến đây, bạch hổ đã đánh hơi trong không khí. Ngay sau đó, dường như bị kích thích bởi thứ gì đó, nó lao về một hướng. Vãi, nhanh vậy đã khai sinh rồi. Mũi chó của bạch hổ thính thật đấy. Không hổ danh là ngẩng đầu hương. Chó săn, khai sinh có nghĩa là đã phát hiện ra dấu vết của con mồi. Nhắc nhở chủ nhân, bạch hổ là một con chó săn giỏi. Vẫn là ngẩng đầu cười. Đây cũng là lý do tại sao bạch hổ có thể vững vàng ngồi ở vị trí số 1 trong số những con chó săn trong thôn. Bạch hổ sơn, bạch hổ lao thẳng về một hướng. Với tốc độ kinh hoàng, đại hoàng và lão hắc lương bên cạnh cũng sủa 2 tiếng. Bám theo, nhanh chân lên. Nếu không theo kịp, lần sau ta vào núi sẽ không dẫn người theo đâu. Xí, với thể lực của ta mà không theo kịp người á? Theo tiếng chó sủa, ngươi và Vương Thiết Trụ thấy thợ săn rồi. Chỉ thấy có 3-5 con lợn rừng đang hướng lên núi. Trong đó có một con thể hình đặc biệt lớn. Con lợn rừng ì vào răng nanh đi sau cùng, chạy rất chậm. Một con lợn đực cá nhắc. Không đúng, con lợn đực này sao lại cá nhắc vậy? Ta thấy con lợn đực này chắc là trốn từ cái bẫy nào đó ra. Nếu không Trần sẽ không như vậy. Xem ra vận may của chúng ta hôm nay thật sự không tệ. Có thể nhặt được món hời rồi. Nếu là lợn rừng, loại lợn đực này tuyệt đối là cấp bậc vương giả. Không chỉ có răng nanh sắc nhọn, mà còn có 2 hòn cá to tướng treo đằng sau lắc lư. Da dày thịt béo, khả năng phòng ngự vô cùng kinh người. Cho dù bắn một phát cũng chưa chắc đã chớt. Nhưng con lợn được ngươi gặp bây giờ lại bị què một chân. 3 con chó săn đã quần lấy rồi, cũng gặp nguy hiểm khi tấn công chúng. Nhưng bạch hổ, đại hoàng và lão hắc, 3 con chó săn vừa nhanh nhẹn vừa giỏi di chuyển. Chúng lập tức né tránh. Đợi khi lợn rừng muốn chạy, chúng lại lập tức quấn lấy, thỉnh thoảng lại cắn cho nó một miếng. Con đại pháo này, thể lực và sức bền của đại pháo đang không ngừng bị tiêu hao. Đột nhiên, đại pháo phát ra tiếng kêu xé tim xé phổi. Nhìn kỹ lại, thì ra lão hắc đang cắn chặt 2 hòn ngọc của con đại pháo, không chịu buông. Chỗ hiểm bị trọng thương. Con đại pháo này đau đến mức kêu la xé ruột xé gan. Kêu la không ngừng.
Lão hắc này cũng ác thật. Sao lại thích cái món này thế nhỉ? Đừng nói nhảm, đi theo. Lúc này đại pháo đã bị khóa chân, không chạy được nữa. Đến lúc thợ săn ra tay kết liễu rồi. Thiện nữ lại đây. Bạch hổ sủa vang. Chỉ lo cho đại hoàng và lão hắc, nhất từ lại cắn vào mặt lợn rừng. Còn bạch hổ thì từ bên hông trực tiếp cắn vào khử chân sau. Lập tức con đại pháo ngã lăn ra đất. Cảnh này khiến Vương Thiết Trụ trợn mắt há hốc mồm. Đi. Dịch toàn bộ sang tiếng Việt không tóm tắt không giải thích tự nhiên. Bạch hổ và ba người bọn họ thật sự rất mạnh mẽ. Thảo nào bình thường cậu đi Kim Sơn hầu như không bao giờ về tay không. Có ba người bọn họ, lo gì không đi săn được. Tào Tháo khởi diệt đạo, nhắm ngay cổ con lợn rừng này rồi chớp mắt một cái. Tiếng kêu gào của lợn rừng càng ngày càng yếu. Chỉ mới qua mười mấy giây thôi, con lợn đạn này chết hẳn. Mình vậy mà thật sự giết được một con lợn đạn. Thật kích thích. Mình thật giỏi. Chỉ có cậu là lắm lời. Đừng lề mề nữa. Dậy làm việc đi. Xem tôi mổ bụng nó thế nào này. Học hỏi chút đi Vương Thiết Trụ. Được cái này này. Tuy rằng mồm mép hơi nhiều, nhưng nghe lời cậu, không bao giờ cãi lại cậu. Cậu nói sao thì làm vậy. Vốn dĩ một con lợn rừng hơn 300 cân như thế này, một mình cậu chắc chắn không lật nổi đâu. Kết quả dễ dàng lật được rồi. Sức lực của mình hình như mạnh lên rất nhiều. Đây hẳn là phúc lợi của người trọng sinh rồi. Sức lực lớn hơn cũng là bình thường. Trước khi mổ bụng, nhanh chóng lấy hai của cả lợn to tướng ra. Lấy xuống rồi, ném thẳng cho bạch hổ. Đại hoàng và lão hắc ba con. Chó săn lập tức bắt đầu ăn ngấu nghiến. Chà, đây đúng là đại bổ. Tiếc thật, ăn còn ngon hơn cả mình. Phải cho chó ăn phủ tạng trước. Đây là quy tắc. Ba con chúng nó ăn no rồi, mới có động lực giúp chúng ta tiếp tục tìm kiếm con mồi. Chút đạo lý này cậu phải hiểu. Chẳng phải chỉ nói bừa thôi sao? Nói xong Vương Thiết Trụ lại nói với bạch hổ ba con chó. Tôi chỉ nói đùa thôi. Nhất định đừng để bụng tôi nhé. Đừng có làm nhảm nữa, nhanh chóng xử lý đi. Cô bé, cháu thật là giỏi giang. Lại còn xinh xắn nữa. Thằng điên cưới cháu về làm vợ đúng là vớ được vàng. Nhìn Trương Nhã bận rộn, thu dọn nhà cửa đâu ra đấy. Vô cùng sạch sẽ. Hạ Tình cười khen cô. Hôm nay cứ quan sát hai chị em Trương Nhã và Trương Lâm, phát hiện hai chị em làm việc rất nhanh nhẹn, rất là chăm chỉ. Đúng là người biết lo toan cuộc sống. Thím ơi, họ vào núi săn bắn. Thường thì khi nào sẽ về ạ? Cái này thì không nói trước được, nhưng chắc cũng sắp rồi. Lâm Phong đứa bé này làm việc ổn trọng, không cần lo lắng. Hạ Tình nhìn ra Trương Nhã có chút lo lắng. Lúc này bạch hổ toàn thân là máu chạy đến. Thấy Trương Nhã và Hạ Tình thì cứ kêu ông ông. Là bạch hổ, Trương Nhã cũng nhận ra. Đây là con chó săn nhà cậu mang vào núi trước khi đi, mà giờ lại toàn thân máu me. Trương Nhã mặt trắng bệch, trong lòng nghĩ chắc có chuyện rồi. Chị ơi, sao nó toàn thân là máu thế này? Chẳng lẽ có chuyện gì rồi? Em vợ Trương Lâm thấy vậy thì mặt mày hoảng hốt, sắp khóc đến nơi rồi. Lời này vừa nói ra, Trương Nhã sắc mặt càng thêm tái nhợt. Trước đó còn nói với em gái rằng mình may mắn có thể sống với một người đàn ông tốt như vậy. Cuộc sống này mới trải qua chưa được một ngày, lẽ nào đã kết thúc? Thôi xong, bạch hổ đã thành ra thế này rồi. Hai người họ chẳng lẽ đã gặp phải gấu chó rồi sao? Tôi phải nhanh đi gọi người. Đợi đã thím. Bạch hổ hình như không bị thương. Máu này không phải của nó. Hạ Tình vội vàng nhìn kỹ lại, phát hiện đúng là vậy. Lúc này mới hơi thở phào nhẹ nhõm. Vậy thì chắc không có vấn đề gì lớn. Chắc là đánh được con lợn rừng to rồi. Sắp về rồi. Chuyện này của cậu và Vương Thiết Trụ. Người trong thôn vừa thấy hai người vác nhiều thịt lợn thế này, lập tức náo động cả lên. Nhiều thịt lợn thế,
Đây chắc phải là một con lợn rừng được to lắm đây. Ước chừng phải là con lợn rừng được hơn 300 cân. Thì mới có nhiều thịt thế này. Ghê gớm thật. Thằng điên giỏi thật đấy. Con trẻ mà đã săn được lợn rừng được to thế rồi. Mọi người xúm vào bàn tán. Nhìn nhiều thịt thế này, mắt ai cũng sáng lên. Vương Thiết Trụ cười tê tét. Cảm giác thật là oai phong. Em rằng lấy được cô vợ xinh đẹp về nhà cũng chẳng oai phong bằng. Thưa bà con, mọi người cùng tôi lại đây. Giúp tôi một tay. Xẻ thịt ra chia cho mọi người. Đây là chuyện cậu vốn đã nói với Vương Thiết Trụ rồi. Về thôn sẽ chia thịt cho bà con. Thời buổi này ăn thịt không dễ. Tuy nói là không ít người lên núi săn bắn, nhưng mà săn được toàn là mấy con thỏ rừng. Mấy thứ nhỏ bé này, mấy thứ bé tí này. Nghe anh nói chia thịt, mọi người vui mừng khôn xiết. Hai chị em Trương Cầm và Trương Linh đứng chờ ở cửa nãy giờ. Ai ngờ một lúc lại đến nhiều người thế này, làm hai người giật cả mình. Trương Nhã vội vàng tiến lên. Không sao chứ, không sao chứ. Vào trong rồi nói. Anh và Vương Thiết Trụ hai người khiêng thịt heo vào sân, đặt thịt xuống, rồi kéo Trương Nhã về phía mình. Bà con ơi, đừng vội lấy thịt, để tôi giới thiệu với mọi người. Đây là Trương Nhã, cô dâu mà trưởng thôn vừa giới thiệu cho tôi. Kia là em gái cô ấy. Trương Linh là em vợ tôi. Đợi tôi tìm được ngày lành tháng tốt, sẽ làm tiệc rượu trắng mời mọi người đến uống mừng. Trước mặt bao nhiêu người. Anh giới thiệu thẳng thắn như vậy. Mặt Trương Nhã đỏ bừng lên. Chia thịt xong, anh liền đi thẳng vào bếp. Mùi thịt kho tàu thơm lừng. Vợ làm món gì ngon thế? Em làm sườn kho khoai tây. Không biết anh có thích ăn không? Anh xem trong nồi kìa. Vừa nói xong liền nhíu mày. Tiểu Nhã, em cho thịt nhiều quá rồi. Em biết là hơi nhiều, nhưng em nghĩ anh mệt cả ngày rồi. Đây là em làm cho một mình anh ăn đó. Em với Tiểu Linh uống chút canh là được rồi. Anh rể, thật ra em không uống canh cũng được. Không phải anh hiểu lầm ý em rồi. Ý em là thịt cho ít quá, không đủ ba người mình ăn. Nói xong, anh như nghĩ ra điều gì đó, liền đi xuống hầm một chuyến. Quả nhiên, thỏ rừng và gà rừng anh để trong hầm, vẫn chưa ai đụng đến. Thỏ rừng với gà rừng trong hầm, sao trưa nay hai người không ăn? Trước khi anh đi, anh đã nói với hai người rồi mà. Anh đi săn tốn sức lại nguy hiểm. Thịt này anh nên ăn. Em với Tiểu Linh uống chút canh là tốt lắm rồi. Tiểu Nhã, em cũng không cần vì anh đồng ý cho Tiểu Linh ở lại, mà lấy lòng anh. Em nhớ kỹ, chúng ta bây giờ là một nhà. Anh là đàn ông trong nhà. Tìm cách cho hai người ăn no là trách nhiệm của anh. Sau này đừng như vậy nữa. Muốn ăn thì cứ ăn. Tin anh, chồng em có bản lĩnh này. Nhớ chưa? Hốc mắt của Trương Nha đỏ hoe ngay lập tức. Trong lòng vô cùng cảm động. Gật đầu. Ngoan ngoãn, cho thêm chút thịt vào nồi hầm đi. Nếu em không thấy phiền thì sao thêm một con thỏ nữa. Sườn hầm khoai tây là được lắm rồi. Lấy được một cô vợ xinh đẹp, tặng kèm một cô em vợ song sinh, sẽ là trải nghiệm như thế nào? Khi anh đi săn trên núi sắp về, thì đã sớm ra đầu ngõ đợi rồi. Đến khi nhìn thấy anh lại vác thịt lợn rừng về, hốc mắt đỏ hoe, nhất thời không biết nên khóc hay nên cười. Anh ấy mừng vì mình may mắn tìm được một người đàn ông tháo vát như anh. Nhờ vào tài săn bắn mà trong nhà có thịt ăn. Nhưng đi săn lợn rừng nguy hiểm quá. Có bị thương không? Không sao, sao thế? Ai chọc vợ anh không vui đấy? Không có, em không có không vui. Hai con tiểu hoàng mao đài vào sân. Anh rể buồn ngủ. Khuôn mặt nhỏ nhắn của em vợ Trương Linh ửng hồng, bưng một cốc nước nóng đưa cho anh. Mệt rồi phải không? Em bóp vai cho anh. Cảnh hai người như vậy hầu hạ anh, khiến Vương Thiết Trụ nhìn mà phát ghen tị. Em vợ đưa nước, vợ bóp vai, lại còn có thịt ăn. Đây quả thực là cuộc sống thần tiên. Tiểu Nhã buổi tối sẽ dùng thịt tiểu hoàng mao hầm miến. Thịt tiểu hoàng mao ngon.
Trương Nhã cúi người xuống, áp mặt vào tai anh. Buổi tối em qua chỗ anh ngủ. Nói xong liền đỏ mặt chạy đi nấu cơm. Buổi tối anh âm thầm suy nghĩ về những dự định tiếp theo. Thời đại này, giao dịch cá nhân vẫn bị coi là hành sáu đầu cơ trục lợi. Làm ăn buôn bán tạm thời chắc chắn không được, nhưng hợp tác xã mua bán lại sẽ thu mua một số thứ. Nếu có thể săn được một con gấu, có được mật gấu thì đó là một khoản tiền không hề nhỏ. Dù là mật gấu chất lượng kém một chút, cũng được vài trăm tệ. Loại tốt hơn thì lên đến cả ngàn. Thời đại này, công nhân một tháng lương cũng chỉ vài chục đến hơn trăm tệ. Đột nhiên một bóng người vèo một cái chui vào chăn của anh. Anh ôm Trương Nhã vào lòng. Anh còn tưởng em không đến nữa chứ. Tôi đợi Tiểu Linh ngủ rồi mới đến. Trai có tình, gái có ý. Còn lại không cần nói nhiều. Mọi chuyện tự nhiên thành. Sáng sớm hôm sau, anh lại lên núi săn bắn à. Mùi thịt thơm lừng bay ra từ nồi. Em vợ Trương Lâm cố ý cho thêm chút mỡ vào. Trong cái thời buổi thiếu dầu mỡ này, ai nấy đều thích ăn mỡ hơn. Anh rể giỏi thật. Lần nào lên núi cũng săn được lợn rừng. Nhiều thịt lợn thế này đủ ăn đến Tết rồi. Anh ấy đâu chỉ giỏi săn bắn. Trương Nhã khuấy thịt trong nồi đang đông lại. Tâm trạng rất tốt. Trương Lâm nghe vậy, mặt đầy tò mò. Chị à, anh rể còn có tài nghệ gì giỏi hơn săn bắn nữa à? Cứ nghĩ đến lúc anh ở trên giường hành hạ em, khỏe như vâm, cứ như không biết mệt mỏi vậy. Mặt Trương Nhã đỏ bừng ngay lập tức. Em hỏi nhiều thế làm gì? Trương Lâm hơi nghi hoặc. Sao chị mình tự nhiên lại đỏ mặt thế? Nhưng cũng không hỏi thêm. Chị à, chị nói xem em có thể ở đây mãi được không? Nghĩ ngợi gì thế? Sau này em nhất định phải lấy chồng chứ. Chị chỉ là không muốn em giống chị. Vì để sống qua ngày mà tùy tiện ở bên một người nào đó. Nhưng anh rể không phải rất tốt sao? Đó là chị em may mắn thôi. Chị cũng không ngờ tùy tiện sống với một người lại có thể tìm được người như anh rể em. Trương Linh ậm ừ một tiếng, rồi không nói gì nữa. Em về rồi. Về rồi thì em nghỉ ngơi chút đi. Thịt vẫn chưa chín đâu. Trương Nhã từ trong bếp đi ra. Khi nhìn thấy một con chó đen sau lưng em kiếm con chó này ở đâu ra vậy? Nhà bác Hai. Em mượn dùng. Em mượn chó nhà bác Hai làm gì? Nhà có 3 con chó còn chưa đủ sao? Bác Hai trước đó nói ở Hồ Tiên Lĩnh đã thấy gấu chó. Em định đi thử vận may. 4 con chó thì chắc ăn hơn. Mặt Trương Nhã lập tức trắng bệch, vội vàng tiến lên nắm lấy cổ tay Lâm Phong. Thịt trong nhà đã đủ ăn rồi. Thôi đi cha nội, đừng có dại mà đụng vào lũ gấu chó, nguy hiểm lắm. Nếu em mà xảy ra chuyện gì thì chị biết làm sao. Anh rể không được đi săn gấu chó, nguy hiểm lắm. Đừng lo lắng. Nếu không chắc chắn thì em đã không đi săn gấu chó rồi. Với lại, chị tưởng gấu chó là cứ muốn gặp là gặp được chắc. Số lượng của nó còn ít hơn cả lợn rừng đấy. Ai cũng bảo gấu chó nguy hiểm, nhưng thực tế thì không dễ gì mà gặp được nó đâu. Nhưng nếu thật sự gặp phải, em tự tin vào tài bắn súng của mình, thêm cả 4 con chó này nữa, thì miếng thịt đến miệng rồi, cẩn thận một chút là sẽ không có vấn đề gì đâu. Sẽ không sao đâu.